Đây là một con cá sấu có thể vừa ngủ vừa cảnh giác với xung quanh. Lúc này, ở không xa nó, có một kẻ săn mồi nguy hiểm cũng đang ẩn nấp. Sở dĩ nó không hề sợ hãi bởi vì nó là một con cá sấu Mỹ có khả năng kỳ diệu. Bộ não của nó có thể tách ra một nửa vẫn tỉnh táo để quan sát môi trường khi nó đang nghỉ ngơi. Vì vậy, ngay cả trong giấc ngủ nó vẫn có thể quan sát tình hình trong khu rừng. Khi nguy hiểm ập đến, nó có thể nhanh chóng thoát thân. Còn con báo đốm này muốn bắt được nó thì rõ ràng cần phải có đủ sự kiên nhẫn. Con báo đốm biết rất rõ điều này. Thông thường cá sấu không thể ở dưới nước quá lâu bởi vì chúng cần trồi lên để hít thở. Bây giờ nó chỉ cần kiên nhẫn chờ đợi, con mồi ngoi đầu lên là có thể ra tay ngay. Nhưng nó lại không biết rằng đối thủ lần này không phải là một con cá sấu bình thường. Bộ não của cá sấu Mỹ không chỉ có khả năng phi thường mà khả năng nín thở của nó cũng vô cùng đáng sợ. Dù báo đốm có đủ sự kiên nhẫn, nhưng nó không hề biết con cá sấu này có thể ở dưới nước tận 2 tiếng đồng hồ. Cá sấu Mỹ sở dĩ có năng lực mạnh mẽ như vậy là nhờ trong cơ thể nó có một loại túi khí kỳ diệu. Ngay khoảnh khắc nó lặn xuống nước, nó đã dự trữ một phần oxy vào trong 2 túi khí này. Cơ quan đặc biệt ấy của cá sấu Mỹ giống như bình oxy mà thợ lặn sử dụng. Vị trí của 2 túi khí này nằm ngay hai bên tim nó. Mỗi khi tim đập một nhịp, túi khí sẽ như một chiếc quạt gió, đẩy oxy lưu thông khắp vùng tim phổi. Con báo đốm chờ đợi mòn mỏi nhưng lại hoàn toàn không biết về khả năng này của cá sấu Mỹ. Nó thậm chí còn nghi ngờ cá sấu đã chết ngạt dưới nước rồi. Trong khi đó, năng lực đặc biệt của cá sấu Mỹ vẫn liên tục cung cấp sức mạnh sống còn cho cơ thể nó. Oxy dự trữ trong túi khí được tuần hoàn sử dụng cho đến khi cạn kiệt hoàn toàn. Nguyên lý này gần như giống hệt thiết bị hô hấp tuần hoàn kín mà thợ lặn dùng. Nói cách khác, con cá sấu Mỹ này có thể nín thở dưới nước, nhưng bên trong cơ thể nó vẫn đang hít thở đều đặn. Trong khi đó, con báo đốm trên bờ chờ đợi mòn mỏi thì lại bắt đầu nghi ngờ. Đã lâu như vậy rồi, chắc con cá sấu kia cũng đã chết ngạt từ lâu. Bất đắc dĩ, báo đốm đành phải bỏ đi để tìm kiếm con mồi khác dễ bắt hơn. Khi hiểm nguy qua đi, con cá sấu Mỹ cuối cùng cũng từ kẻ bị săn mồi trở thành kẻ đi săn. Lúc này, một con bồ câu xuất hiện bên bờ sông cũng trở thành mục tiêu của nó. Nhưng con cá sấu Mỹ non này lại không hề biết rằng mọi hành động của nó đều đang bị một con cá sấu khác dõi theo. Nhóc con, thứ này mà mày cũng dám nuốt sao? Chỉ vừa chạm mặt một lần, nó đã cướp mất chiến lợi phẩm của đối phương. So với cá sấu Mỹ, năng lực của loài cá sấu khác này thậm chí còn hung bạo hơn. Vào cuối tháng 5 hàng năm, cũng là mùa giao phối cuối cùng của cá sấu mõm ngắn, mỗi con đực đều tận dụng triệt để khoảng thời gian còn lại này. Trong thời điểm này, cá sấu mõm ngắn đực trở nên cực kỳ hung hãn và nguy hiểm. Để tranh giành quyền giao phối, chúng sẽ không dễ dàng bị đối thủ đẩy lùi. Cá sấu cái chỉ có thể đứng từ xa trong vùng an toàn, quan sát hai con đực sắp giao chiến vì mình, và nó cũng thiên về chọn con cá sấu mõm ngắn có thân hình to lớn hơn trước mắt. Trận chiến nảy lửa sắp bắt đầu. Hai con cá sấu mõm ngắn đực từ từ tiến lại gần nhau. Chẳng bao lâu sau, khi cơn cuồng nộ qua đi, con đực nhỏ hơn vẫn phải nhận lấy thất bại. Còn cá sấu mõm ngắn to lớn hơn tuy giành được chiến thắng, nhưng nó cũng đã bị đối thủ cắn bị thương. Dù vết thương không quá lớn, nhưng trong môi trường sinh tồn này lại tiềm ẩn nguy cơ chết chóc đối với nó. Bởi vì nước trong đầm lầy đục ngầu không hề được lưu thông nên bên trong chứa vô số vi khuẩn và các loại virus. Hàng tỷ vi sinh vật và mầm bệnh hiện diện trong khu vực này đều có thể tràn vào cơ thể nó chỉ trong chớp mắt.
Những mầm bệnh này cũng là một trong những virus nguy hiểm nhất thế giới. Nếu chẳng may xâm nhập vào cơ thể người mà không có kháng thể chống lại, nó sẽ gây nên căn bệnh về máu chết người. Chúng nhanh chóng bám chặt vào mô thịt và sinh sôi với tốc độ kinh hoàng. Chỉ cần 20 phút là số lượng của chúng đã có thể tăng gấp đôi. Để tránh cho vết thương bị nhiễm trùng nặng hơn, nó phải nhanh chóng tìm một nơi rời khỏi mặt nước. Lúc này, đối thủ của nó cũng đang rình rập, dõi theo từng cử động ở gần đó. Nhưng lúc này, con cá sấu mõm ngắn bị thương đã tìm được một khúc gỗ để nghỉ ngơi. Điều kinh ngạc là cá sấu mõm ngắn có thể tăng cường hệ miễn dịch bằng cách phơi nắng. Có ánh mặt trời chiếu rọi, các đại thực bào trong cơ thể nó bắt đầu tiêu diệt vi khuẩn và virus. Tuy những đại thực bào này có thể giết chết nhiều vi khuẩn xâm nhập, nhưng tốc độ sinh sản của chúng lại quá nhanh. Lượng lớn vi khuẩn không ngừng tăng lên với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường, đồng thời thải ra độc tố chết người. Để đối phó với tình huống này, con cá sấu mõm ngắn liền kích hoạt một năng lực siêu phàm khác trong cơ thể. Những năng lực mạnh mẽ này là thành quả rèn luyện qua hàng triệu năm tiến hóa. Do sống lâu dài trong đầm lầy, cơ thể chúng đã tiến hóa ra vũ khí chống lại những loại virus chết chóc. Những protein miễn dịch hình răng cưa này có thể đâm xuyên vi khuẩn, nhanh chóng phân giải chúng và nghiền nát hoàn toàn. Ngoài ra, những bạch cầu mạnh mẽ ấy còn giống như những vũ khí di động trong cơ thể nó. Để tiêu diệt vi khuẩn và virus, chúng sẽ biến hình thành dạng xoắn ốc giống tên lửa. Dưới sự công phá dữ dội của tế bào miễn dịch, virus bị đánh cho tan tác, không còn sức chống cự. Vì vậy, bất kể trong đầm lầy có bao nhiêu loại virus hay nấm mốc độc hại, thì cá sấu mõm ngắn vẫn có thể tiêu diệt hoàn toàn được. Chỉ trong vài giờ ngắn ngủi, nó đã làm sạch toàn bộ vi khuẩn ở vùng bị nhiễm trùng. Đối với cá sấu mõm ngắn mà nói, điều này chẳng khác nào một giấc ngủ ngắn, vết thương của nó gần như đã không còn đáng ngại nữa. Giờ đây nó đã có thể dồn sức cho việc sinh sản và duy trì nòi giống. Nếu thấy video hay và hữu ích, hãy cho mình xin một like và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những khám phá tiếp theo nhé.